Chú mèo biết sủa vì sống và lớn lên cùng với chó. Bạn không nghe nhầm đâu, chú mèo con này thực sự biết sủa đấy. Không những thế, nó sủa còn rõ ràng và giống dạc hơn cả những chú chó con nữa. Lý do là vì từ bé khi được sinh ra, nó đã được sống và lớn lên cùng với bầy chó trong nhà. Sau khi thấy mấy đứa chó sủa vui quá nên nó học theo. Và bây giờ nó đã thực sự quên đi cách kêu meo meo mà chỉ biết sủa y như chó con thế này đây. Đúng là sự kết hợp không ai ngờ tới với giao diện mèo, nhưng hệ điều hành là chó con. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh Yêu Lưu. Nhớ ấn đăng ký kênh để xem thêm các video hay tiếp theo nhé.